chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau vào khung giờ rất là quen thuộc 21 giờ 30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với chương trình Bạn có thực tài. Với hai thành phần ban giám khảo rất là quan trọng, đó là 50 vị giám khảo khán giả khó tính. Tiếp theo sẽ là 5 giám khảo chuyên môn. Xin chào đón đạo diễn Lê Hoàng và Mối Cát Tường, người cao to đẹp trai Minh Nhí, ca sĩ Phương Thanh, diễn viên sân khấu và điện ảnh Lan Phượng, và tôi người dẫn chương trình Quyền Linh. Thú vị, mỗi tuần trôi qua rất là nhanh, chúng ta đã tìm được một nhà vô địch tuần với một cúp vô địch và giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Nếu như những tiết mục nào mà chiến thắng được cuộc thi tuần thì chúng ta sẽ bước tiếp vào gala để nhận giải thưởng là 100 triệu đồng. Và mọi người lại nói rằng là lâu lắm rồi không thấy Phương Thanh hát ở trong chương trình Bạn có thực tài. Ngày hôm nay có thể Phương Thanh cất một đoạn nào đó mà bạn thấy cảm giác là bữa nay hứng thú lắm. Chắc lửa vầng trăng tôi làm con đò nhỏ, chặt đôi câu thơ bè đôi câu thơ, tôi làm mái chèo lướt sóng đưa tôi về, đưa tôi về với người tôi thương. Rồi không ngờ quá là ngọt luôn. Chết rồi, trời, giờ hát như nhạc này nghe ngọt dữ trời. Ngày xưa là mọi người quen Phương Thanh gào Đúng rồi rồi. la hét rồi mặt phải gồng lên, Đau quen khổ rồi. đồ. Đau khổ, bây giờ Phương Thanh hết đau khổ rồi, cười hoài mà hát kia nó bị vô duyên cho nên là thôi hát cái yêu Nhưng đương mà này. vậy là bây giờ tình cảm là coi như đẹp lắm rồi đúng không? Và cô Chanh vừa hát cái bài này á, những cái luyến hay ghê á. Nhớ chị nha, chị lại nha, lát mình ra chị lại. Chúng ta sẽ bắt đầu đến với tiết mục đầu tiên. Em chào chú Quyền Linh, chào ban giám khảo, chào quý khán giả nhiều ạ. Các bạn đang làm ngành nghề gì? Dạ mấy bạn còn là học sinh, còn em là đã đi làm rồi ạ. Nhóm mình tên là gì? Dạ tụi em tên SDG đến từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Tụi em đang ở trong đơn vị Trung tâm Văn hóa tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Nhóm tụi em đến đây để gửi đến quý giám khảo và khán giả một màn trình diễn nói về các chú bộ đội, nỗi lòng. Và cho em xin bật mí xíu là em vừa tham gia chương trình Bước Nhảy Ngàn Cân nhảy chung với chị Ốc Thanh Vân thì em đã giảm được đến 110 kg và bây giờ mới còn có 78 kg thôi, cho nên là cái quần của em mặc bây giờ cho nên nó không có giống màu, tại vì em đi ra cái chỗ mướn đồ á là không có, chị em chỉ mặc vừa cái áo của nó nhưng mà cái quần lại không mặc vừa, cho nên cho em xin phép là hôm nay được mặc quần nó khác màu với các bạn chút xíu, mong quý vị khán giả và giám khảo thông cảm cho em. Đầu tiên phải chúc mừng bạn là từ 110 kg còn 74 kg ha. Hy vọng rằng hôm nay có 3 phút các bạn sẽ chứng minh cho hai ban giám khảo thấy được thực lực của các bạn. Sẵn sàng? Dạ sẵn sàng ạ. 3 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi. Yo, it's JYP again. You ready, Rain? Yeah, I'm ready. Yeah, let's give them what they want. 1, 2, 1, 2, 3, here we go! Yeah, come on. Tableau, huh? Go, go, let's go.
khí trong nhà, nhớ qua tiếng pháo giao thừa, nhớ lúc thức khuya cùng nồi bánh chưng của ba, nhớ qua câu chúc câu cười của những ngày đầu năm mới. Tết này con chẳng về được mẹ ơi. Chúng ta có 86% khán giả bình chọn, các bạn được cộng 1 điểm. Thực sự là chị có một lời khen ngợi đến tiết mục này, bởi vì khi mà chị xem á, mấy lần là chị nổi gai ốc. Nhất là những cái đoạn mà tụi em đang làm nhanh và sau đó là vươn lên và mẹ ơi cái gì lần này con không về. Thực sự là lúc mà nói là tụi em sẽ diễn popping rồi các chú bộ đội, chị không kỳ vọng gì nhiều, nhưng mà đến khi mà thấy các bạn làm chị cảm thấy rất là bất ngờ. Thường thì họ miêu tả các chú bộ đội thì bằng những cái động tác nó chỉnh chu và nó nguyên tắc hơn, còn đến khi các bạn miêu tả các chú bộ đội cũng với cái tinh thần đấy nhưng mà lại dùng một cái ngôn ngữ rất là hiện đại, rất là mới mẻ mà không nhiều người biết đến, và cộng thêm cái cách dàn dựng của các bạn khiến cho tiết mục rất là cuốn hút để xem, và thấy được thấy cuộc sống của bộ đội. Có những lúc họ chiến đấu, những lúc họ mạnh mẽ, và có những lúc thì họ trầm lắng lại để họ có những giây phút với nhau và rồi nhớ đến quê hương, nhưng rồi họ vẫn quyết tâm là chúng con vẫn sẽ tiếp tục để bảo vệ Tổ quốc. Thì đấy, nói nụ gai ốc vẫn nổi tiếp này, máy quay cận vào đấy. một tràng pháo tay dành cho các bạn. Đây này. Cái tiết mục này đúng như Lan Phương nói, cái hay của nó là nó nhiều cung bậc, nó từ cứng sang mềm, từ mềm sang cứng, nó rất là uyển chuyển. Tuy nhiên cái dở của nó là thứ nhất các bạn căng thẳng quá về thái độ đó. Thật ra tuy là mình diễn với anh bộ đội nhưng anh bộ đội đâu phải là những người gọi là lúc nào cũng cau có và có vẻ lúc mặt cũng gọi là phải quá gọi là nghiêm trang đâu. Anh bộ đội rất nhiều cái rất là trường đoạn vui vẻ, gọi là tươi cười, thì các bạn bị thiếu cái đấy rất là nhiều. Thứ hai đó là đôi khi cũng không đều đấy nhá. Nhớ qua không khí trong nhà. Tôi đã thấy rồi. Hăm dọa, tôi đã thấy rồi đấy. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Chúng ta sẽ có số điểm ngay bây giờ. Phương Thanh 9, Minh Nhí 9, Cát Tường 9, Lan Phương 9, Lê Hoàng 8,5 điểm. Và tổng số điểm của các bạn là 45,5. Chúc mừng. Đó là một tiết mục mà tôi nghĩ rằng để lại ấn tượng không ít trong lòng khán giả, bởi vì có những điều mới thú vị giống như cảm xúc của Lan Phương vậy. Còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ tiếp tục với tiết mục thứ hai. Dạ, xin chào quý vị khán giả và xin chào năm vị ban giám khảo thân thương ạ. Chào Tôn Ngộ Không. Dạ. Trần Văn Bô Ga hả? Dạ. Bạn làm nghề gì là chính? Buổi sáng á, thì con phụ hút thuốc ham, còn buổi chiều á, là con đi mai. Đi mai. Rồi buổi tối? Buổi tối dợt những cái văn nghệ hay ca hát. Tại con thích văn nghệ. Thích nghệ sao làm tề thiên? Cái đó là gọi là nghệ thuật, nhưng mà con phái đó là một nhân vật quyền bí nhất cái thời gian ai cũng biết hết, bởi vì con quá thân vô một trong cái thần tượng của con. À, quá thân thành thần tượng đúng không? Rồi, bạn sẽ có 3 phút để xem thần tượng của bạn quá thân như thế nào nha. Dạ. 3 phút, bắt đầu. Bạn có thật sai.
thân con khỉ cầm chân xuống thế, sao không lo cho ba gia ba tánh mà đi ăn chơi như thế à? Chúc mừng Trần Văn Cô Ga và nhóm từ Tiền Giang đến ở Thiên Đình ha. Ai cũng mấy ngàn năm tuổi, ai cũng già hết trơn ha. Tiên nữ đây hả? Chưa thấy tiên nữ nào ấn tượng như tiên nữ này á. Tại vì mấy cô với mấy cô á là lần đầu tiên lên sân khấu. Bởi vậy thời gian nó ngắn, không dám để ra ngoài nhiều. Mấy cô lớn tuổi rồi, từ đó giờ chỉ lên sân khấu lần đầu tiên này thôi. Đúng rồi, em đừng để ra nhiều vậy được rồi. Còn con á là con cũng dạng chút xíu thôi. Tội nghiệp mấy cô quá, mấy cô làm nghề gì vậy? Làm ruộng. Làm ruộng hả? Làm mấy công ruộng? Chục công. Chục công hả? Tiên nữ hả? Làm nghề gì? Em cũng làm ruộng. Tiên nữ này lạ. Còn cô tiên nữ này Mận chi? Thợ may. Thợ may hả? Này tiên nữ hay là cô làm gì? Dạ, nội trợ nhà. Nội trợ. Dạ. Còn cô làm gì? Ở nhà nội trợ luôn. Nội trợ. Ở Thiên Đình cô làm gì? Dạ em cũng làm nội trợ. Phần lớn là em ở quê. Ông cầm cây đao đó nha Linh. Đóng vai gì vậy? Dạ em đóng vai Thần Gia Cẩm. Thôi. Tiền Giang đúng không cưng? Tiền Giang. Tự nhiên Tiền Giang là cùng quê với ông đó. Nãy giờ có giỡn giá ốc gì giống như là Phương không? Có, cũng nổi ốc với bồ. Thiên Đình này lạ lắm, nãy nói gì anh không nghe rõ. Năm nay là năm Bính Thân, con khỉ cầm chân xuống thế, sao không lo giúp cho bá gia bá tánh mà đi ăn chơi như thế à? Rồi đạp cái nữa anh, đạp cái tính cái đạp. Đạp nó diễn mà hay á. Đạp hụt. Thấy chưa? Thiên Đình làm ruộng với nội trợ không á. Em dễ thương mà anh. Dạ, tại vì phần lớn á em là ở nông thôn với quê lên. Mà dễ thương mà anh. Không phải là ở thành. Không, nhưng mà nó thật sự ra là Phương Tranh rất thích tiết mục này. Dễ thương mà. Thương mà. Mộc mạc, vụng về, chân chất, Sặc sỡ. sặc sỡ, tá lả luôn. Và bạn thần tượng Tề Thiên á, rồi bạn làm theo Tề Thiên thì những cái hành động, một số hành động và cái khẹt như vậy, cười á, cười rồi giống rất là giống Tề Thiên. Nhưng mà cái tiết mục của bạn á, nó cứ lộn đi lộn lại rồi quay cái đó thôi. Tuy nhiên ở đây cái ấn tượng là gì biết không? Tôi thật sự là mình với cùng ở dưới quê y như vậy, người dân quê mộc mạc như thế này, chân chất như thế này. Cái mà bạn đem đến cho chương trình là cái gì biết không? Cái tình quê đó thưa quý vị khán giả. Có thể ở Sài Gòn hay ở những cái nơi thành thị á, mình không có hình dung đâu. Cái tình quê là chỗ này nè. Bạn này đi thi rồi các cô các chú ở quê ở xóm xúm xụm nhau. 5 tỉnh lận Coi nha như- thầy, 5 tỉnh lận. Dạ, Không. Tiền Giang, Long An, Bến Tre với Đồng Tháp. Thì tôi không biết, nhưng mà tôi thấy được cái sự gì nè, xúm xụm nhau đó,
xúm xụm nhau rồi mà làm tóc làm tai, may quần may áo rồi làm và ra rất là mộc mạc. Tôi cứ tưởng tượng là đang diễn ở sớm á, đang diễn ở sớm. Mà mấy cô đều phục trang là mướn hả? Dạ vậy hả? May. Thợ may, có thợ may. Bộ phục trang của nay diễn là tự may hết hả? Tiên nữ tự may. Tề Thiên cho tôi hỏi, đầu tư toàn bộ cái hệ thống phục trang này khoảng nhiêu tiền vậy? 100 triệu chứ mấy? Dạ là khoảng 4 triệu, 4 triệu mấy. 4 triệu mấy được như đây hả? Riêng cái cảm nhận của các Tường trong cái tiết mục này á, thật sự Tường rất là xúc động, rất là trân trọng cái tinh thần của các anh chị. Cái tiết mục này về màu sắc thì tốt, về gọi là tinh thần thì rất tốt, nhưng mà phải nói thật là cái nội dung nó hơi bị thiếu. Tức là chúng tôi cứ xem một lúc thôi thì chúng ta cho phải có một cái gì, thì hóa ra nó chỉ có làm cho giống vậy thôi. Thì làm cho giống thì cũng là ok, nhưng mà đáng lẽ các bạn phải nâng nó thêm một chút nữa. Các bạn phải gửi vào đấy một cái ý nghĩa gì đó. Nó nhỏ thôi, tôi không yêu cầu gì lớn, nhưng mà nếu các bạn chỉ làm cho giống thôi thì chưa đủ. Tức là Lê Hoàng muốn có một cái câu chuyện, câu chuyện nội dung rõ ràng. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với số điểm từ cuộc thi ngày hôm nay. Cát Tường 9, Minh Vĩ 9, Lan Phương 9, Lê Hoàng 8, Phương Thanh 9. 44 điểm cho Trần Văn Cura. Thích hai bạn ở phía sau diễn rất là tốt. Cơn mưa ngang qua là nó nhẹ lắm, nhưng mà cái giọt cánh giữa nó hơi nặng. Chị thích giống như em mà phải hát phải căng thẳng. Dạ, lời nói đầu tiên xin cho phép Mystery Band gửi tới quý ban giám khảo và tất cả mọi người ở trường quay lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất ạ. Cảm ơn các bạn. Vẫn là 3 phút như thường lệ, vẫn là những ánh mắt gọi là rất là soi dành cho các bạn ha. Hy vọng rằng lần này chúng ta rút kinh nghiệm của đợt trước để chúng ta có số điểm cao hơn. Dạ. Hôm nay thì đối với quay lại với cuộc thi thì Ben có một chút thay đổi nho nhỏ, thì hy vọng là ban giám khảo cũng như mọi người thích cái sự thay đổi này của Ben tí xíu. Dạ. Thay đổi thế nào? Chúng ta sẽ có 3 phút. 3 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Cause Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. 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 Lời yêu thương hôm qua em đã trao cho con tim anh thật hạnh phúc. Nụ cười em xinh hơn bao ánh dương khắc tên trong tôi là tên em. Làn gió vừa lạnh buốt hồn làm con tim anh tái tê. Có lẽ hôm qua anh đã mơ, mà bây giờ nào có ngờ tình yêu chúng tôi đã vỡ. Ai cho tôi biết đây. Let me have your mind, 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 mind. We don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, why. I wish all of the touch the end why. But shorty is a eeny, meeny, miny, mo lover. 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 Oh, let me tell you when you're missing paradise with me, you and your girl. True love to roll the die. Tell me what you're looking for. The modern guys, I can see right through ya. You feel like the time to love and leave it, and disappear right after the song. So give me good night to show you, hold you. Don't leave me out here dancing alone. Giờ này tắt đèn thì mới biết nụ cười người xa xôi với tôi bao nhiêu lâu nay. Giờ này tắt đèn thì mới biết nụ cười người xa xôi với tôi bao nhiêu lâu nay. Đã mang cơn mưa tới, là gió về lạnh buốt hồn làm con tim anh tái tê. Có lẽ hôm qua anh đã mơ, mà bây
giờ nào có ngờ tình yêu trong tôi đã vỡ. Ai cho tôi biết đây, giờ này tắt đèn thì mới biết nụ cười người giả dối. Với tôi bao nhiêu ngày dành đi giờ này tắt đèn thì mới biết người giả dối. Với tôi bao nhiêu ngày dành đi đã mà cơn mơ tôi đi. Chúc mừng phần biểu diễn các bạn. Các bạn nhận được 94% bình chọn khán giả. Các bạn có 2 điểm cộng. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cho mình khen bạn Trống trước, tại vì đợt trước bạn Trống là hát chính. Mà hình như nói nếu nhớ không lầm thì chị có chê em là hát mà mặt căng quá, đúng không? Có chê cái mặt căng quá, nhưng mà ngày hôm nay hình như em ngồi vô cái Trống cái mặt em khác liền à. Em vẫn hát nhưng mà mặt em tươi lắm, mà em sung lắm, trời ơi, em rất là nghệ sĩ. Còn bạn guitar thì trước vẫn vậy, hôm nay vẫn vậy, chị vẫn rất là thích cái giọng hát của em và phong cách của em. Ngày hôm nay giờ nói tí xíu về bạn chính giữa, mặt em rất là vui tươi, cho nên là cái tiết mục của bạn ngày hôm nay á, thật sự nếu mà nói hiểu chị không có hiểu kịp, nhưng mà thật sự chị cảm thấy nghe bài hát của em chị thấy rất là vui trong người. Đó là cái niềm vui tụi em lan tỏa, cái cách biểu diễn và cái nét mặt của tụi em, mà chị nghĩ khán giả cũng rất là vui khi mà nghe tụi em hát. Quan trọng là Lê Hoàng có vui hay không? Vui, đúng là vui thật. Nhưng mà Cát Tường nói một câu cũng rất chính xác là nếu mà chúng ta không hiểu được các bạn muốn nói cái gì thì nó rất là nguy hiểm. Âm nhạc làm gì có ranh giới anh. Anh nghe bao nhiêu bài tiếng Anh, tiếng Đức, tiếng Pháp anh vẫn thích đến thôi. Em hỏi anh có biết tiếng Pháp không? Không, anh chỉ biết tiếng Ý thôi. Mà anh thì anh vẫn thích bài hát tiếng Pháp đúng không? Âm nhạc là truyền cảm xúc. Đúng rồi. Cảm hứng và tất cả những thứ năng lượng truyền tới cho mọi người. Cần gì phải hiểu thêm chi cho nó mệt. Hỏi có thích không? Họ thích không? Tôi thích á. Họ có thích không? Vậy thôi. Nói chơi thôi chứ cũng quan trọng lắm. Cái lời thà là tiếng Anh, thà tiếng Pháp, thà là cái tiếng nước ngoài. Có thể mình là người Việt Nam, có người thì biết tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng nước ngoài, còn có những người không biết thì sao? Thì thôi, cái tiếng đó là mình không nói, nhưng đã hát tiếng Việt phải cố gắng cho người ta nghe. Thôi, nhưng hôm nay các bạn trở lại giống như các Tường nói, các bạn tráo vị trí cho nhau thì cái band của các bạn hay hơn, đều hơn và phối hợp rất là ăn ý với nhau. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Chúng ta sẽ có số điểm ngay bây giờ. Cát Tường 9,5 điểm, Minh Vĩ 10, Phương Thanh 10, Lan Phương 9,5 điểm và Lê Hoàng là 8,5 điểm. Và tổng số điểm dành cho các bạn là 49,5. Con tên là Xuyến Chi. Con tên là Minh Đức. Con tên là Minh Quang. Con là Minh Ánh. Con là Thanh Trà. Con là Quế Trâm. Chúng con là Ca Dao Kids. Yeah! Xin chào nhóm Ca Dao Kids. Nhóm Ca Dao Kids kính chào chú Quyền Linh, ban giám khảo cùng toàn thể quý vị khán giả xem truyền hình. Trời, dễ thương quá trời luôn. Nhóm các con thành lập lâu chưa các con? Dạ, nhóm tụi con thành lập được từ 4 năm. Lớn nhất là bao nhiêu tuổi con? Dạ, lớn nhất là 14 tuổi. Con nhỏ nhất? Nhỏ nhất là 10 tuổi. 10 tuổi hả? Thôi cho gặp bạn tóc dài chút xíu đi. Con học lớp mấy rồi? Dạ con học lớp 4, con 10 tuổi. 10 tuổi hả? Mái tóc dài quá con. Để lâu chưa, từ hồi nhỏ lớn luôn hả? Dạ. Con là hát hay là đàn? Dạ đàn. Đàn hả? Hy vọng là hôm nay cái tiết mục các con sẽ đem đến những cái điều hết sức thú vị nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trong vòng 3 phút nhé. Dạ. 3, 2, 1, bắt đầu. Bạn có thật sai.
ta có 90% bình chọn khán giả. Các con được cộng 2 điểm. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe lời chia sẻ từ ban giám khảo chuyên môn. Tụi con dễ thương, một cái tinh thần rất là tự nhiên. Nhưng mà khi mà tụi con vào bài hát á, thì các cái cảm xúc nó sẽ bị rời rạc hết. Tụi con chưa có hòa quyện được với nhau, tạo cho cái cảm xúc của mọi người nghe nó cứ phải đang xem lại phải chờ, đang xem lại phải chờ. Cho nên là tụi con phải tập thêm một chút xíu nữa là cho nó quyện với nhau á tụi con. Cho nó hòa quyện thì mới thành một tiết mục được. Chứ còn bây giờ nó trong một bài nhưng mà nó chỉ giống như là solo của từng người, biểu diễn từng chút như vậy. Nó sẽ cái bài hát cái bài biểu diễn nó sẽ không có được hay lắm. Cô nghĩ cái này là do thầy dựng bài cho các con á. Tại vì thí dụ như có solo giới thiệu từng người cũng tốt, nhưng mà phải dành cái thời gian. Ít nhất giới thiệu solo xong vì đây là một cái bài thi chung, một cái bài biểu diễn chung thì phải có một cái đoạn nào đó cô nghĩ nó hòa tấu vô, nó phối vô. Cô tưởng đâu khúc cuối cao trào là sau khi giới thiệu từng bạn xong rồi là sẽ có cái thời gian để mà cả nhóm cùng quyện những cái tiếng đàn, tiếng trống, tiếng sáo đủ thứ lại. Thì tự nhiên hoàn toàn không có cái đó. Giống như tụi con ra giới thiệu từng người xong cái tụi con out, tụi con chào luôn. Cái bố cục để chia ra nó chưa có đúng. Thêm một cái nữa là chú thấy là tụi con bị giống như bị rung hay bị lúng túng trong cái ngón đàn của tụi con nữa. Cái bạn cầm cái đàn cuối cùng á, các bạn tự nhiên bạn đánh nó ở một cái mức độ vừa phải thôi. Người ta đang êm dịu, cái bạn tàn á, cái mà con không có khống chế được cho làm sao cho hòa vô với lại các bạn á. Các bạn con hiểu không? Nó bị chỏi với lại cái nãy giờ khả năng của các cháu rất là giỏi. Với cái độ tuổi này mà các cháu đã đàn được như vậy rồi thì một thời gian ngắn thôi là các cháu sẽ xuất sắc nha. Ngay bây giờ nhóm ca dao Kids sẽ có số điểm từ ban giám khảo. Bắt đầu. Cát Tường 8,5 điểm, Lê Hoàng 8, Minh Nhí 9, Lan Phương 8, Phương Thanh 8,5 điểm. Tổng số điểm dành cho các con là 44 điểm. Hai chàng trai với hai thể hình khác nhau xuất hiện khá nhiều trên cộng đồng mạng. Trương Quân Bảo 22 tuổi đến từ Tuy Hòa, Lê Biểu 30 tuổi đến từ Long An. Xin chào tất cả mọi người, hãy tiếp tục ủng hộ cho hai anh em bọn mình nhé. Xin chào các bạn. Dạ chào anh. Dạ chào anh ạ. Hai bạn tình cờ gặp nhau để thành lập nhóm hay như thế nào? Cái đó thì nó rất là tình cờ ạ. Em thì có một cái phòng thu nho nhỏ, hai anh em rất là đam mê ca hát và Bảo là khách thu âm của em. Cho nên là hai anh em rất là có duyên và gặp nhau và hát chung luôn. Nhưng các bạn tôi nhớ giống nhóm hài mập ốm quá nhờ. Đây cũng là một trong những cái ấn tượng đầu tiên dành cho các bạn. Và tôi nghĩ rằng nhìn trên hình thôi đã thấy được những cái tiềm ẩn ở trong các bạn. Mong rằng những tiềm ẩn đó ngày hôm nay sẽ gọi là bật mí cho khán giả biết trong vòng 3 phút. Tụi em sẽ làm hết sức mình. Hết sức mình. Dạ. Chuẩn bị 3 phút, bắt đầu. Bạn có thật sai. Cô Tư, cô làm ơn cho Tư hỏi cái đường tới phà Rạch Miễu đường nào vậy cô? Cô Tư. Dạ, anh thấy cái này vậy? Thì tôi kêu cô đó cô Tư. Em phải thứ tư, em thứ 4. Trời ơi, cái gì mà lăng nhắc vậy trời? Mà anh ở trên Sài Gòn về hả? Đúng rồi. Anh đang muốn đi đâu? Tôi muốn qua cái phà Rạch Miễu mà tôi không biết đi đường nào hết à. Em cũng đi qua phà Rạch Miễu nè, đi với con nha. Bão sang phà Rạch Miễu, qua lẻo đẻo theo sau, đôi bóng trăng trên đầu hình như áo cô dâu. Áo bầu đỏ cánh kiếng ngỡ, da bầu vàng phù sa, mắt người xanh nước biển, tim bầu hồng lòng hoa. Bão sang phà Rạch Miễu, ngoe ngoẩy xuống bên treo, về cái mương lương qua hay là về sơn đốc Ba Tri. Guốc bầu rụng tiếng lá, thoang thoảng mùi làm duyên, thoáng mùi thương quá đổi,
ánh trắng lên đầu cầu soi bước em về. Lòng quán như con nước lên đên vào trong mong nhớ. Dinh bến tre tim bồi hồi lòng muốn theo người ơi. Bão sang pha sạch miếu vô chợ giữa nhân nhớ. Về Trúc Giang đang chờ hành về Cù Lao ống trăng mơ. Tức bàn chân quấn quýt nở quanh quẩn dòng thủy chung. Bóng dừa vương áo mỏng in đậm chung yêu thương. Bão sang pha sạch miếu thăm trường của Nam Phương. Lư lắc lư xe thô hàm mồ chàng ơi quá dễ thương. Quyết lòng theo bén gót ngỡ năn nỉ hoài không nghe. Ước gì đường trắc trở gặp nụ cười bến tre. Hết rồi. Trời ơi, hết rồi mà tôi mong muốn diễn nữa, tôi đang coi say sưa. Cảm ơn cả nhà trên chiếc phà. Một cái tiết mục rất là thú vị. Trước khi mà ban giám khảo chia sẻ, tôi xin hỏi bạn là cái giọng bạn như thế vậy hay là mình giả giọng bạn? Em thì đặc biệt là được thiên phú cái giọng như vậy ạ. Giọng y vậy luôn? Dạ đúng hát rồi. nói cũng vậy luôn? Chứ không có giả giọng gì hết hả? Dạ đúng rồi. Sao nó ngọt y như cô gái Bến Tre các bạn. Rất ngọt ngào, rất lạ. Tức là cái kết cấu ở đây cũng phải là cũng cực kỳ là khác lạ mà em mới hát được giọng nữ và rất ngọt, rất là điệu nữa nha em. Chế điệu lắm á. Cái đó là khen về em, là khen, tức là có nghĩa là đúng là em cũng sở hữu một cái chất cũng hơi lạ. Và thứ hai nữa chị phải khen cái giọng nam. Bảo hát quá hay luôn á. Nó rất tình cảm và từng cái luyến của em là đặc trưng của dòng nhạc này luôn. Rất là tuyệt vời. Cũng có một chút xíu thiệt thòi cho em là hơi thấp đúng không? Đúng rồi, chị biết tại vì khi mà bạn mà chế tư mà hát á là vừa cho chế tư hát thì em sẽ bị thấp. Nếu mà lên một chút nữa em được thì chế tư là không được, cho nên cái sự hy sinh cho em của em trong cái bài hát này rất nhiều, nhưng mà các nốt thấp em đều hát rất là đầy, rất là tình cảm và rất là rõ. Nhưng mà chị biết rằng là nếu mà lên khoảng chừng nửa tông hay một tông nữa em sẽ hát hay rất là nhiều đúng không? Dạ tôi cảm ơn rất nhiều ạ. Câu chuyện lên phà thế nào, có gây cho bạn cảm xúc nổi gai ốc không? Các bạn đều hát rất hay nhưng chỉ là vì là chị chưa quen xem bài hát mà kiểu nam nữ nói chuyện với nhau nhưng mà lại là hình dáng của hai người đàn ông, thành ra là chị xem và chị chỉ nghe thấy là giọng hát rất là dễ thương, nhưng mà còn nói về nội dung thì em chỉ nhìn là em nghe thôi, còn chưa thấy nội dung nhiều. Có lẽ là vì chỉ nghe thấy giọng hai và biết là đây là hai bạn nam hát cho nên... Rồi, cảm ơn ban giám khảo. Số điểm ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Cát Tường 9,5 điểm, Lan Phương 8,5 điểm, Phương Thanh 9,5 điểm, Minh Nhí 10, Lê Hoàng 9,5 điểm. Tổng số điểm dành cho Quân Bảo Lê Biểu là 49 điểm. Xin chào, chúng tôi đến từ Trung tâm Thể dục Thể thao quận 4. Đến với chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ tham gia bộ môn thể dục nhào lộn. Mong mọi người hãy ủng hộ chúng tôi nhé. Yeah! Bạn có thật sai.
take it back. You know time crawls on when you're waiting for the song to start. So dance alone to the beat of your heart. Hey, young blood, doesn't it feel like our time is running out? I'm gonna change you like a remix, then I'll raise you like a phoenix. Wearing our vintage misery. No, I think it looked a little better on me. I'm gonna change you like a remix, then I'll raise you like a phoenix. Chúc mừng phần biểu diễn tạo hình rất đẹp của nhóm Santo. Chúng ta có 92% khán giả bình chọn. Các bạn cộng được 2 điểm. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Rất là hoan nghênh cái nỗ lực và tập luyện của các bạn, bởi vì để có được những cái động tác đấy thì thực sự rất là khó, và đảm bảo là tất cả chúng ta, những ban giám khảo ngồi đây, chả ai làm được một phần động tác của các bạn. Còn lại cái thứ hai thì các bạn hiện nay thì tiết mục của các bạn đang ở chỗ là phô diễn những kỹ thuật mà các bạn có, nó hơi bị thiếu đi cái sự gọi là cái kết nối, cái nhịp nhàng, cái tiết tấu để mà tạo thành một cái bài biểu diễn để khiến cho khán giả thu hút vào các bạn. Các bạn chỉ đang là biểu diễn những cái kỹ năng thôi. Thì nhưng mà với độ tuổi như các bạn và với một cái như thế này thì đây là một cái sự khởi đầu quá tốt, và chị nghĩ là nếu như các bạn cứ tập nhiều hơn và có cái sự đầu tư hơn về dàn dựng và cái cách mà để phối hợp và tạo thành một cái bài biểu diễn giống như kiểu aerobic ấy, các bạn hiểu không? Các bạn có thể biến nó trở thành kiểu hơi giống aerobic, hoặc là hơi hướng một chút múa, một chút của xiếc, một chút của nhảy để và phô diễn kỹ năng, thì tổng hợp lại như thế thì nó sẽ tạo thành một tiết mục hoàn chỉnh và thu hút được sự chú ý và thích thú của tất cả mọi người. Các bạn để tên là nhóm Santo làm tôi rất là hy vọng, bởi vì là tôi cứ tưởng tượng là sẽ có những động tác Santo liên tiếp và gọi là càng ngày càng khó. Thì nói thật ở đây tôi hơi bị thất vọng điều đấy. Santo rất là chậm, gần như là các bạn nam thì làm được, còn các bạn nữ thì có nhưng mà còn từ tốn lắm. Đội hình thì đẹp nhưng mà các bạn thiên về xếp điệu hình quá, mà các bạn không thiên về cái việc và biểu diễn cái động tác Santo cho nó hấp dẫn và cho nó gọi là gây hồi hộp. Bạn có muốn nói gì với những ý kiến từ ban giám khảo không? Cái nhóm Santo này là từ trong cái nhào lộn ra, khác với mấy cái gọi là thể dục cổ động và nhịp điệu. Là cái nhóm của em là chuyên làm động tác chuối tỉnh ở trên cao. Nghĩa là 2 người, 3 người là gom thành một nhóm để làm một động tác tỉnh chuối, chứ không phải là một tác động lộn như là của nhóm cổ động. Đúng rồi, chị hiểu, nhưng mà như chị nói là các bạn phô diễn kỹ năng rất là tốt, nhưng nếu như trở thành một cái tiết mục biểu diễn ấy để mà tất cả khán giả đều thích thú và cùng nhìn theo các bạn thì một cái sự dàn dựng tốt hơn, âm nhạc rồi thêm những cái động tác vào và những cách mà để tạo sự hấp dẫn ấy, em hiểu không? Anh nghĩ rằng phải có một cái huấn luyện viên hoặc đạo diễn để họ dàn dựng cho nó hấp dẫn hơn, chứ các bạn làm rất là đẹp, rất là tốt, chứ không phải không có, nhưng mà cái tiết tấu và cái sự kết nối á nó hơi thiếu chút xíu. Chúng ta sẽ có số điểm ngay bây giờ. Lan Phương 9, Lê Hoàng 8,5 điểm, Cát Tường 9, Minh Nhí 9,5 điểm và Phương Thanh 9,5 điểm. Tổng số điểm dành cho nhóm Santo là 47,5. Chúc mừng nhóm. Bé gái á, xuất sắc quá, 100% khán giả mà dành cho con á, dành cho đội của tụi con là nhờ con. Con biểu diễn mà không có hồn lắm, lực nó mạnh lắm. Chú Quỳnh Linh chào Nhi. Anh con đâu? Dạ, anh con ở nhà. Ở nhà hả? Sao nay anh không đi biểu diễn chung với con? Dạ, anh con không có đi. Rồi, cố gắng con nha, hỏi mình phụ thuộc cho anh mình. Bây giờ là một mình có thể tung hoành trên sân khấu này. 3 phút dành cho con, bắt đầu. Bạn có thật sai. And my sister tour bus. Ride through your town, you're gonna have a problem. Tell him, little mama. Hey, hey, no way you can show me how. Hey, no way you can show me how. Hey, no way you can show me how. You can show me how to G-Style. Little mama tour bus might ride through your town. Hey, take her time. Hey, show you how to do the G-Slide. Let me show you how to G-Slide. Let's go. Little mama, get it poppin', put in work, G-Slide for me. G-Slide with me. G-Slide with me. Little mama, get it poppin', put in work, G-Slide for me. G-Slide with me. G-Slide. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 giây. 9,
Một mình rất là nhút nhát, nhưng mà khi bắt đầu nhạc lên thì mạnh mẽ quá. Chú thích nhất là những cái động tác lộn xong rồi lộn ngược trở lại, rồi lộn một tay là chú thích nhất. Còn những cái động tác kia thì chú thấy thường. Nhưng mà trong mắt chú con vẫn là một cô bé rất là giỏi. Phải nói là con rất là nhỏ tuổi nhưng mà con rất là bản lĩnh. Tất cả những động tác của con đó là kỹ thuật con rất là tốt, chứng tỏ là cái sự luyện tập của con rất là nhiều để đạt được những cái kỹ thuật mà chắc như vậy. Mỗi cái động tác của con rất là dứt khoát, con lộn qua cũng rất là nhanh, con lộn lại cũng rất là dứt khoát và rất là tuyệt vời. Con rất giỏi trong mắt cô. Dễ thương quá. Cô hỏi tí, cái bài này là con bắt chước cô ca sĩ phải không? Dạ. Thành ra là theo như cô nhá, nếu mà lần sau mà con biểu diễn ý, con cứ diễn theo kiểu của con. Bởi vì con có rất nhiều động tác của con dành cho con, là con hay hơn rất nhiều những động tác mà con bắt chước cô ấy rồi. Con làm những cái kiểu mà như này này thì cô có cảm giác như là nó sẽ dễ thương hơn nếu như mà con làm những động tác nó đáng yêu nhí nhảnh hơn của con. Anh hiểu không? Con bắt chước cô ca sĩ nào vậy? Dạ, Hồ Ngọc Hà. Hồ Hà. Nhìn là thấy ngay, bởi vì những động tác của con là kiểu nó hơi... Em solo một mình em cho nên nó rất khó. Có một cái bài khó lắm cho nên cô thấy đây nè. Ở cái tuần trước á, thì tụi cô á, lại là phê bình á, là tại vì nói là tại vì anh con nhảy không điêu luyện bằng con, đâm ra điểm tụi con lại bị thấp. Nhưng mà con là kỹ năng con rất là giỏi. Tuần này ngược lại á, con biểu diễn một mình á, thì tự nhiên lại thiếu anh con, không ai đưa con mấy cái bước nhảy hết trơn á. Đâm ra là con thiếu những cái bước nhảy nhuần nhuyễn như là cái tuần trước nó khổ vậy đó. Những cái kỹ năng của con như nhào lộn thì chú Minh Nhi nói là con quá tuyệt. Tuy nhiên những bước nhảy con lại không còn những điêu luyện, nó không còn những cái chuyển nữa, mà con chỉ đứng giả con nhúng thì nó không có toát ra được hết cái những gọi là một cái người vũ công tuyệt vời giống như là lúc trước nữa. Đó, trong này nó có được mà lại có mất. Đó, thiếu anh con cũng là một sự mất mát. Cho nên là phải kêu anh con luyện cho giữ vô hai anh em biểu diễn mới được. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ có số điểm dành cho con gái. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9,5 điểm, Lê Hoàng 8,5 điểm, Minh Nhi 9,5 điểm, Lan Phương 9 điểm và Phương Thanh là 10. Tổng số điểm dành cho Phương Nhi là 48,5. Chúc mừng con gái. Thú vị, đây là cái mục cuối cùng. Chúng ta sẽ gặp lại tất cả các thành viên của các đội. Nhóm STG 45,5, Trần Văn Koga 44, nhóm Mastery 49,5, Kakao Kids 44, Quân Bảo Lê Biểu 49, nhóm Santo 47,5, Đào Trần Phương Nhi 48,5. Như vậy nhóm cao điểm nhất ngày hôm nay đó chính là nhóm Mastery. Chúc mừng. Chúc mừng các chàng trai nha. Hôm nay chúng ta có một cuộc thi đấu nó hơi khập khểnh chút xíu. Nào chúng ta bước qua một bước để chào đón đương kim vô địch tuần vừa rồi, đó là nhóm Tuổi Ngọc. Xin mời. Đó, các chàng trai đẹp trai tôi thấy chưa? Con thấy ba chú bên kia là đối thủ của mình, con có sợ không? Không. Hôm nay theo con thì ba người lớn với mấy người nhỏ ai thắng? Con không biết. Các con đã sẵn sàng. Nào, 1, 2, 3 dê cái lớn nào. 1, 2, 3. Bạn có thích sai. Come on, DJ. Hey single ladies, these, I know you like to party, girl, come and kick it with me. Call it all single ladies, it's tonight. Let's get it started, oh, let's get it started, oh. Hey single ladies, these, I know you like to party, girl, come and kick it with me. Call it all single ladies, it's tonight. Let's get it started, oh, let's get it started, oh. I got money in the bank, so we order a couple drinks. Matter of fact, just bring the bottle, throw it up,
I'll puff, I'll blow your house. Pull up. Dirty pop. Yo. Sick and tired of hearing all these people talk about what's the deal with this pop life and when is it gonna fade out? The thing you got to realize, what we're doing is not a trend. We got the gift of melody, we're gonna bring it till the end. Come on now. Oh, ever wonder why? Get too high, get too high. When your body starts to rise, you just say, don't stop. Come on now. What you gonna do with that dessert? Do what, do I dee da dee da dee da. Do what, do da dee da do da dee da. Do what, do da dee da do da da. Do da do I dee. Do what, do da dee da dee da dee da. Do what, do da dee da dee da dee da. Do what, do da dee da dee da dee da. Murder that dance floor, dance floor. What you gonna do with that dessert? Phong độ, sự dễ thương, điều đặn của tụi con thì vẫn còn, nhưng mà chiều nay thì hơi bị dòng sông lơ đãng một tí. Nói chung là ta quên bài nhiều quá, con nít mà. Ta nguyên lúc đó là nguyên một nhóm phải dạt qua bên kia để cho Quốc Thảo tránh giữa là biểu diễn solo lộn mèo. Nhưng mà tự nhiên lúc đó nhìn qua nhìn lại thì còn mấy bạn lọt chọt đó, lọt chọt bên này cho nên là kêu qua. Chắc cứ bí cho ông thầy luôn đi. Mấy thí dụ Thảo là biết là Thảo nó có những cái chiêu đặc biệt, nhưng mà mình trong mỗi một tiết mục ông thầy nên nghiên cứu mỗi một tiết mục một cái chiêu khác nhau. Cái chiêu mà đứng lên nói đó thì cũng có trong cái bài thi của cái lần trước, cho nên là ông thầy nên nghiên cứu là mỗi một bài một cái chiêu gì nó giờ khác. có nhiêu đó chiêu hà rồi sao giờ đó bong bóng rớt sao không được. Ta có 5 tuổi mà thầy giỏi mà, thầy giỏi, thầy mà dạy được cái dàn này là thầy giỏi. Con nhận ra một điều ấy là ban giám khảo cứ nhận xét các con chả hiểu cái gì hết. Cho nên các con không hiểu gì cả, các con cuối cùng chán. Cuối cùng chán bắt đầu nước lên nhìn bong bóng, xong rồi nhìn xung quanh, xong rồi nhìn không, nhau. tại vì các cháu cũng không hiểu gì đâu. Dễ thương lắm. Phương, các cháu cũng không hiểu gì đâu, cho nên là mình gợi ý cho huấn luyện viên với lại mình góp ý cho thầy của các cháu. Như vậy là ta đã xem tiết mục của nhóm Tuổi Ngọc. Bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục thứ hai. Bạn có thật sai. Kỷ niệm quá khiến tim nhăn nhòa, một người đau, một người bỏ lại phía sau, một tình yêu giống như là mơ, mà vì sao chỉ còn mình tôi mãi chờ. Này trường để anh nơi đây, anh vẫn luôn mong chờ, vì một cuộc tình hôm qua nó có ngờ, giờ đã trôi theo mây về ai. Có những lúc thở dài, tôi thật buồn, tôi chỉ nhớ đến ai. Bao yêu thương hôm qua có thể dừng lại, chờ một ngày tôi lại thấy sớm mai. Anh biết có lúc ta rời xa nhau, vì anh biết nước mắt đã hết khi người mỉm cười. Vào tình yêu anh đã cố gắng khắc giữ hơi em mãi baby girl. Mình hãy cứ sống thế đi, để em cứ mãi ước mơ, em cứ luôn mong chờ điều tuyệt vời nhé em. Và anh sẽ mãi bước đi, sẽ cố gắng mỉm cười, cố gắng quên đi bao nhiêu tình yêu tan vỡ như là giấc mơ. No love, no lie, no love, no lie. Và rồi anh sẽ quay về nơi ấy. No love, no lie, no love, no lie. Anh không thuộc về nơi này nữa đâu. Quá khiến tim nhăn nhòa, một người đau, một người
còn mình vẫn mãi chờ. Anh nơi đây em vẫn luôn mong chờ, vì một cuộc tình hôm qua là có ngờ giờ đã trôi theo mây về ai. Có những lúc thở dài, con thật buồn bởi khi nhớ đến ai. Bao yêu thương muốn vỡ dừng lại, chờ một ngày có lại thấy sớm. Vì anh biết có lúc ta rời xa nhau, vì anh biết nước mắt đã hết khi người mỉm cười. Vào tình yêu anh đã cố gắng khắc giữ hỡi em mãi baby girl. Mình hãy cứ sống thế đi, em cứ mãi ước mơ, em tôi luôn mong chờ điều tuyệt vời nhé em. Và anh sẽ mãi bước đi, sẽ cố gắng mỉm cười, cố gắng quên đi bao nhiêu tình yêu tan vỡ như là giấc mơ. No love, no lie, no love, no lie. Và rồi anh sẽ quay về nơi ấy. No love, no lie, no love, no lie. Anh không thuộc về nơi này nữa đâu. No love, no lie, no love, no lie. Và rồi anh sẽ quay về nơi ấy. No love, no lie, no love, no lie. Anh không thuộc về nơi này nữa đâu. Dám chỉ tôi hả? Dám chỉ tôi dám. Thôi để em nói trước cho. Có thể là các bạn quay lại với một cái phong thái để biểu diễn đó. Đâm ra là nó không có căng thẳng á, nên bạn hát rất thoải mái nhẹ nhàng. Những cái cuối bạn nhìn qua bên đây bạn giao lưu với chị Chanh rồi này kia, có nghĩa là bạn rất tự tin. Ganh tị, Bạn không ganh còn tị, bị ganh căng tị. nữa, không hề ganh tị. Tôi vẫn cho bạn điểm cao, không hề ganh tị. Rất là tuyệt vời cái bài phối. Nhẹ nhàng, vui vẻ, hát thoải mái. Nói chung á là ba bạn rất là đều nha. Đều ở cái tài hoa, cái sự mà cảm xúc này cũng rất là đều, và khi hát á rất là thoải mái. Là một cái tiết mục rất là hết hồn. Hú hồn. Hú hồn bên kia em phải hết hồn. Lan Phương Còn cảm bên nhận này thế cái nào gì? về ba chàng trai đẹp trai? Bên này là cái gì hồn? Em em là hồn siêu phách lạc. Nói chung là xem các bạn là tự nhiên mình thích quá à. Thích thì không là hôm nay là chị nhất là thích. Mà nói thật, nếu mà gọi là người mà chị thích nhất là lúc bạn đánh trống. Tại vì nhất là khi mà bạn ngồi đánh trống ấy, tại vì là bạn hát cũng sẽ được, bạn rất là thoải mái, bạn có một cái sự tự nhiên và thoải mái, và nó giống như là nó chơi đùa, nó thoải mái, em không có mấy cảm giác gì sự cố chơi gắng đùa ở giống đây. như đó Đăng Phương đó. Rồi. Lan Phương là thích bạn đánh trống, là của Cát Tường vẫn là guitar, còn em vẫn là của chị nha. Chia rồi đấy. Vui quá, vui quá. Cảm ơn ban giám khảo. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho các bạn nhỏ 5 tuổi, tuổi Ngọc. Số điểm bắt đầu. Phương Thanh 9,5, Minh Nhi 9, Cát Tường 9, Lê Hoàng 8, Lan Phương 9,5. Tổng số điểm dành cho đội tuổi Ngọc là 45 điểm. Bây giờ sẽ là số điểm dành cho Mr. D. Bắt đầu. Wow, Cát Tường 10, Minh Nhi 10, Lan Phương 10, Lê Hoàng 9 và Phương Thanh là 10. Tổng số điểm dành cho các bạn là 49 điểm. Mr. D, vô địch. Chúng ta sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Mời ban giám khảo chuyên môn sẽ trao kỷ niệm show cho các đội. Cảm ơn tất cả tất cả quý vị đã dành cho chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai tuần trên kênh HTV7 là truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Để xem lại chương trình Bạn Có Thực Tài, quý vị truy cập vào YouTube MCB Media và nhấn subscribe quý vị nhé. Bây giờ thì Quyền Linh xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại.